Rồi trong cái video này thì cô sửa cho mình cái bài essay của các nhóm với chủ đề số 2, đó là Benefits and Drawbacks of Having One Dominant Language. Thì cũng giống như các tiêu chí mà mình sử dụng để đánh giá trong cái bài essay mà cô có giải thích trong cái video đầu tiên á, thì mình cũng sẽ cân nhắc 4 yếu tố, đúng không? Task, achievement, organization, vocabulary and grammar. Bây giờ mình xem cho cô cái bài đầu tiên. Nhìn về bố cục á, thì cũng là một bài văn có 4 đoạn ha, và độ dài cũng tương đối, có nghĩa là được cỡ khoảng, họ yêu cầu là thường là mình phải viết ít nhất 250 từ, nhưng mà ở mức độ Việt Nam á, thì mình nên trong quá trình mình thực hành á, thì anh cố gắng viết cho được là 300 đến 350 từ, thì nó mới có nhiều cái cơ hội để em có thể express cái ideas của mình, cũng như là thể hiện cái khả năng ngôn ngữ từ vựng và ngữ pháp của mình ra. Rồi mình xem cho cô cái bài này. It is undeniable that language serves an indispensable function in our life. Yes. Rita Mae Brown once said, bạn sử dụng cái technique, đúng không, là sử dụng một cái quotation trong cái phần introduction. Language is the roadmap of a culture. It tells you where its people came from and where they are going. Very good. Cái câu trích dẫn này rất là hay, đúng không? So, what would the world be like if everyone always revolved around the dominant language circle? Hoặc câu hỏi tu từ. Whereas many individuals believe that the dominant language has a beneficial influence on our life, others argue that it can affect us in a harmful way. Okay. Nhưng mà cái chữ whereas này mình lưu ý cho cô là nó thì cũng là một trong những từ mình có thể sử dụng để nối hai mình đi, mình nó tương phản với nhau. Nhưng mà chữ whereas á, nó có đặc điểm là nó không có nằm ở đầu câu, đúng không? Em có thể dùng whereas để nằm giữa hai mình đi. Còn nếu như mà nó nằm ở đâu thì mình thay cho cô bằng là while ha, hoặc đôi khi có tự nhiên mình được nào dùng chữ nhân, vì hàng Việt như thế nhưng mà vẫn đọc là while thôi. This essay will specifically illustrate both pros and cons of this phenomenon. Okay. On the one hand, initiating one unified language on a global scale can affect our life beneficially. The first undeniable merit of one dominant linguistic communication method is consolidating and facilitating global connection. Very good. Có nghĩa là nó thúc đẩy và nó làm cho cái việc mà kết nối toàn cầu nó dễ dàng hơn. Not only will the international language eliminate the racial conversational restriction, yes, also known as the language barrier, but it also generates more promising opportunities for interconnections and collaboration between the nations in various facets. Thì cái facet này chính là bằng với chữ aspect, đúng không? Hoặc là respect. Chẳng hạn như là promoting tourism or connecting academic circle. Yes. In addition, the same language worldwide, không nghĩa thế mà is beneficiary because it encourages interaction and harmony between different races. When all individuals utilize the same language system, they can stand a better chance to have a more profound look and explore other countries' core values like the manner, mindset, traditional customs. People can create a better mutual understanding and empathy. Yes, đoạn này viết rất là tốt.
và em thấy là nó tốt á, ở nhiều phương diện. Thứ nhất á, là về cái bố cục, cái cấu trúc của một cái đoạn á, đúng không, thì nó được được thể hiện rất là tốt. Ở đây là mình có một cái cấu topic sentence này, rồi em có các cái major ideas, và các cái major ideas á, thì được thể hiện bằng những cái liên từ, đúng không. Và nữa là từ vựng này, bạn đã có cố gắng sử dụng những cái cụm từ vựng để paraphrase cho cái cụm từ là one dominant language, đúng không. Và sử dụng rất là nhiều cái cụm từ mà có nghĩa là ở cấp độ cao của cái mức viết là academic writing. Và các cái cấu trúc ngữ pháp của câu thì em thấy rất là đa dạng, đúng không. Có câu đơn này, câu như thế này cũng dài đấy, hẳn vẫn là câu đơn thôi. Rồi có câu phức này mà có sử dụng đảo ngữ nữa này, đúng không. Rồi cũng có câu mà có mệnh đề quan hệ rút gọn này, đúng không. Cũng câu phức với mệnh đề trạng từ này, đáng thế. Rồi đang xen với các cái câu đơn này, mà câu đơn cũng cũng không phải là kiểu câu đơn mà gọi là basic, rất là tốt. On the other hand, although the dominant language system has many positive aspects as mentioned above, there are still several drawbacks that we should take into consideration. Yes. Giờ mình move qua cái khía cạnh thứ hai. Thì đấy là một trong những cái cách mà em chuyển tiếp, đúng không, giữa cái đoạn body thứ nhất và body thứ hai. Có nghĩa là mình refer đến những cái ý mà mình đã nói ở đằng trên, nhưng mà mình chuyển qua những cái ý mình sẽ nói trong đoạn tiếp theo đây, bằng cái mệnh đề mà chỉ cái sự, cũng là chỉ sự tương phản luôn. Trong trường hợp này là sử dụng mệnh đề với những từ như là although, hay là though, hay despite the fact that, hoặc là in spite of the fact that. First and foremost, an inevitable disadvantage of same means of linguistic communication is that it will waste our fathers' thousands of years of linguistic development. Since the dawn of mankind, numerous different language systems have been created and developed. Linguistic systems have always represented the unique formation and development process of one nation throughout the history. Okay. Therefore, the resilient endeavor of our ancestors and the distinctive national language features will be wasted in vain if modern humanity only utilize one dominant language. Cái ý đầu tiên này của bạn nói về cái chuyện là nếu như mà mình sử dụng một cái ngôn ngữ chung thôi, thì những cái tính hóa về ngôn ngữ, đúng không, của mỗi dân tộc thì nó mà đã phát triển qua hàng ngàn năm thì nó đã đều sẽ bị lãng phí, đúng không. Kỹ nên rất là tốt, nhưng mà cô nghĩ nó sẽ tốt hơn nếu như mình có thêm một cái ví dụ, đúng không? Mình có thêm một cái ví dụ, mình nói về cái language features hoặc là language systems, thì mình đưa ra một cái ví dụ nào đó. Ví dụ như là mình có thể dẫn chứng bằng Chinese, đúng không, mình có thể dẫn chứng bằng Vietnamese, mình cũng được, thì nó sẽ làm cho cái bài của mình nó được cụ thể hơn. Furthermore, history has proved that one dominant language worldwide is infeasible. For example, the Esperanto language, which is widely considered the most successful international language ever constructed, still failed to serve the role of a universal linguistic system because of its practicality. Đây là cái ý thứ hai, đúng không? Thì cái ý thứ hai này á, so với cái ý đầu tiên là nó đang vẫn còn khá là khiêm tốn về mặt diễn đạt. Ý là mình cần add thêm cái thông tin một chút nữa, nó vì sao nó lại là feasible, đúng không? Mình có ví dụ lấy cái ngôn ngữ này, nhưng mà mình giải thích một tí cho cái ý là về feasible này thì cái ý của mình nó sẽ được phát triển nó đầy đủ hơn. Kết luận: although the dominant language will not only play a crucial role in bridging people,
abolishing language barriers and bringing many economic benefits. Cho nên mình sẽ bỏ chữ on đâu đi đúng không? Tại vì đằng sau có however. However, it will squander the prevalent language systems and histories and history. Đây, ở đây. And history has already rejected the feasibility of the dominant linguistic communication method. From my perspective, okay, thì em thấy là toàn bộ cái này á, là bạn đang summarize lại cái main point ở trên. Mà cái cách bạn summarize nó có tốt ở chỗ là gì? Em thấy là trong một cấu trúc câu, đúng không? Cái câu này á, thực ra hẳn là một cái câu ghép, đúng không? Câu ghép giữa hai mình đi. Trong đó mình đi thứ nhất, đúng không? Thì summarize cái benefit. Mình đi thứ hai thì summarize cái drawbacks, nhưng mà không phải chỉ summarize chung chung mà bạn tóm gọn chúng bằng trong các cái cụm từ luôn thì khá là tốt. Và kết nối lại bằng cái cấu trúc however cũng là một cách để mình đa dạng cái cấu trúc câu của mình. From my perspective, instead of constructing a new means of communication and initiating it globally, nations should create more favorable conditions for learning foreign languages for everyone. Yes, bearing in mind that if you talk a man in a language he understands, that goes to his head. If you talk to him in his language, that goes to his heart. Cô rất là thích mấy cái câu trích dẫn mà bạn mình dùng trong cái bài viết này, cả ở trên phần introduction lẫn ở dưới phần conclusion. Em thấy là trong cái bài này á, mình cái bài hôm trước mình học á, thì sử dụng những cái techniques đó hẳn làm cho cái bài viết của mình hẳn rất là phong phú với mặt diễn đạt, đúng không? Giống như hồi xưa khi mình viết những cái bài viết trong môn viết 4 á, thì mình viết mang tính rất là kiểu như khô khan và hẳn chung chung, nhưng mà mình sử dụng cái techniques như là tìm thêm các cái câu dẫn để support cho cái bài viết của mình này, rồi đặt những cái câu hỏi tú từ này thì nó sẽ có cái hiệu ứng lên người đọc rất là tốt. Nên là mình có thể là phát huy cái techniques này khi em viết cái bài essay của mình. Tất nhiên á, để có thể áp dụng cái techniques này nó hiệu quả thì em cần phải trong quá trình mình cũng biết thì mình phải tìm hiểu, mình phải search xem là có những cái quotations nào hay là những cái câu nói nổi tiếng nào mà nó liên quan đến chủ đề mình viết hay là không. Sau đó thì mình select ra một hoặc là hai cái câu trích dẫn. Tất nhiên là em nếu mà câu trích dẫn đó hẳn có thông tin về cái người mà nói câu đó thì em phải dẫn luôn tên của người đó vào, đúng không? Còn nếu mà cái câu đó là mình không tìm được, hẳn là anonymous, hẳn là kiểu như một người kiểu ẩn danh nào đó, thì mình cũng nên đưa cái thông tin đó vào thì nó sẽ rất là tốt cho cái phần này. Rồi mình có bài thứ hai nè. Imagine people living in a world that uses the same language in most aspects of life. Ok, đây là một cái technique khác, đó là gì? Provoke thinking, đúng không? Thinking provoking, thought provoking, có nghĩa là mình gợi lên một cái suy nghĩ nào đó ở người đọc. Hãy tưởng xem bây giờ như thế nào đó. While a variety of individuals believe that one global language brings numerous upsides, others support the disadvantages of one dominant language. Support that the disadvantages of one dominant language outweigh its disadvantages. This essay will examine both benefits and drawbacks of the global language. On the one hand, the universal language plays a vital role in promoting international relationships and facilitating people's travel overseas. Okay. Cái câu topic sentence này của bạn á, thì mình thấy là nó rất là tốt ở chỗ là mình không phải nói chung chung là there are a number of advantages, đúng không? Mà bạn lấy out rõ ra luôn. Có nghĩa là mình sẽ thấy là bạn có hai cái ý chính mà bạn đang đưa ra hint ở trong cái phương tiện của mình đó.
Thứ nhất là nó sẽ promoting international relationships, đúng không? Thứ hai nữa là cái việc là người ta sẽ đi du lịch nước ngoài. Bây giờ mình xem các bạn mình triển khai hai cái ý đó ra trong cái phần supporting sentences như thế nào. To start with, considering the connection between several nations throughout the world, it is undoubted that the major language will assist the relations worldwide in many fields such as economy, politics, and communication. This is illustrated by the fact that when trading nations are conducted, there is no barrier related to the language. Em có thể nói là no barrier related to the language, hoặc là there is no language barrier, hoặc là no linguistic barrier, như vậy cũng được, hoặc là linguistic obstacles, đúng không? Những cái rào cản, những cái trở ngại về ngôn ngữ. Cái này để cho cái cụm từ của mình phong phú hơn thôi, tại vì em thấy là mình cứ dùng tới chữ language á, đôi khi hẳn cũng khá là repetitive, đúng không? Mình cố gắng là diễn đạt bằng những cái từ thuộc cái gia đình của cái từ đó. As a result, we can save a lot of time in agreement and avoid unnecessary misunderstanding. That's good. Thì toàn bộ cái ý này là support cho cái chuyện là international relationships, ha. In addition, traveling overseas will be much more convenient than ever before. Apparently, individuals can access greater opportunities to work, to study, and travel without being stopped by the language problems. Stopped hả? Cũng được. Hoặc là mình có thể dùng cho câu động từ hinder. Hinder cũng có nghĩa là ngăn cản, đúng không? Hoặc stop being hả? Okay. As an example of this, people can easily debate the lectures with classmates, participate in collaborative activities, and flourish in academic outcomes. Um, Cái ý này cũng là một cái ví dụ hay, nhưng mà cô nghĩ cần phải có một cái sự kết nối rõ hơn với cái câu đằng trước, tại vì là trong cái major ideas của mình á, là mình đang nói về traveling overseas, đúng không? Và một trong những cái mảng nhỏ của traveling overseas đó là studying abroad, đúng không? Thì ví dụ như ở đây thì cô có nghĩa có thể thấy bằng cái từ này overseas students, hay vì nói people in general. Thì cái chữ overseas này hẳn có thể là liên kết với cái ý đằng trên, đúng không? Du học sinh á, du học sinh có thể dễ dàng debate này. In short, there are a number of merits to using one predominant language. Okay. On the other hand, the shortcomings of using the main language are inevitable. Main language hoặc là common, ngôn ngữ chung. First and foremost, the loss of national characteristic is one of the primary downsides of using a single dominant language. Nói về loss of national characteristic, hoặc là em có thể thay cái chữ characteristic này bằng cái chữ là identity, cái bản sắc á, national identity. For instance, a matter of worrying aspect is that some minority languages can be on the verge of extinction.
it is obvious that when people utilize one single language, they gradually find it beneficial in communicating and trading. That is why the mother tongue can fall into oblivion. Yes, oblivion. Oblivion. Secondly, people's creativity and the desire to learn new knowledge are also a concern when utilizing the universal language. Có thể cái động từ utilize này mình đang dùng hơi nhiều, đó ha. Khi em nói về cái việc sử dụng một ngôn ngữ thì em có thể thay hẳn bằng, thứ nhất em có thể dùng speaking, đúng không? Hoặc là making use kiểu như đó, để thấy cho mình lặp tới một cái từ, mặc dù là cái từ utilize hàng cao, nhưng mà nếu mình dùng hàng nhiều quá thì là hẳn lại là khá bị repetitive. Since learning a new language brings a variety of benefits to our brain and it helps people improve their thinking skills and memory abilities. To be specific, many studies indicate that bilingual pupils focus better and eliminate distraction without access to other languages. More successfully than monolingual ones. Mấy cái từ vựng này rất là tốt và liên quan trực tiếp đến chủ đề của mình này. Sóng ngữ này, đớn ngữ này. Ha. If people use the main language without access to other languages, their creative capacity and inquisitiveness can be significantly decreased. Okay. Long. Some assume that utilizing one dominant language is advantageous in regard to international connections and traveling overseas. Em thay cho overseas bằng abroad này. Tại vì ở trên có lặp á. Why I hold the opinion that the cons are better than the pros, since national features can be disappeared and the global language can reduce our creativity as well as desire to explore new knowledge. So, how would our lives be different if we only spoke one language? Mình kết thúc bằng một cái câu hỏi tố từ, đúng không? Nhưng mà cái câu hỏi tố từ này á thì có thể là cái meaning của hắn á đang giống như cái câu ở đằng trên, đúng không? Đây, hãy tưởng tượng xem mọi người sống trong một thế giới mà sử dụng một cái ngôn ngữ thôi, đúng không? Dưới này là gì? Cuộc sống của chúng ta sẽ như thế nào, sẽ khác như thế nào nếu như mình chỉ dùng một ngôn ngữ thôi thì cũng hai cái techniques này rõ ràng khác nhau, nhưng mà cái meaning thì hẳn đáng có vẻ là similar. Nên nếu được là có thể em thấy cái nội dung câu hỏi hoặc là mình sử dụng một cái techniques khác, đúng không, để làm cho cái nội dung được phong phú hơn. Rồi, bài thứ hai cũng rất là tốt. Rồi, bài tiếp theo. Have you ever thought about what our world would be like if everyone spoke the same language? Why a group of people supports the idea that utilizing one global language has gigantic advantages, others neglect that notion. This essay would emphasize both pros and cons of having one dominant language worldwide. Okay. On the one hand, the benefits of having only one unified language are enormous.
First and foremost, it is easier for individuals to communicate with each other, yes. To illustrate, the linguistic barrier when traveling abroad will not be a problem anymore. Em có thể nói là not be a problem anymore, đúng không? Hoặc là mình dùng no longer, đúng không? Will no longer be a problem. As people will not. Cô cứ để ở đây. Hoặc là no longer be a problem. As people will not have difficulty interacting as well as exchanging information. Furthermore, students studying overseas need not spend their time learning foreign languages. Do not need. As a result, their study would be abridged without going through language learning process, but still possible to communicate. The second thing worth mentioning is that people would catch up with up-to-date information. Acquiring the latest news is at your fingertips thanks to the information which is written in one dominant language. Yes, thus people would be aware of what is going on these days. If people have wide knowledge, they will not be isolated or left behind. Okay, nói về chuyện giao tiếp và cập nhật thông tin đúng không? Tôi thử thẳng ổn. On the other hand, despite the above said benefits, people and there are some disadvantages of having one dominant language worldwide. Vậy ý này cũng được, ý là have advantages of having one dominant language worldwide hẳn cũng được đúng không? Nhưng mà em thấy là cái cấu trúc á, cái cấu trúc của cái cụm từ á, thì nó đáng hơi là giống nhau từ trên xuống dưới. Ở trên này pros and cons of having one dominant language này, benefits of having one unified language, having one dominant language, có nghĩa là hẳn lặp lại từ trên xuống dưới cái cấu trúc câu đúng không? Mặc dù em có thay đổi cái phần từ vựng, nhưng mà để làm cho cái cấu trúc câu của diễn đạt của mình nó hay hơn thì mình có thể thay đổi cho cô một tí. Ví dụ mình nói là there are some disadvantages if global citizens all speak the same language. Đúng không? Thì cũng là cái ý đó, nhưng mà hẳn thay đổi một tí bằng cách là thay vì em dùng of cộng với một gerund, bây giờ mình dùng một cái mệnh đề luôn, thì cái ý của mình là nó sẽ được kiểu linh hoạt hơn, và người ta thấy là cái kỹ năng sử dụng ngôn ngữ của mình là nó linh hoạt, đúng không? Mình biến đổi từ việc dùng từ cụm từ sang dùng mệnh đề. First, it will threaten other languages. It would mean that people will forget their mother tongue language, and the other languages which exist still will gradually disappear. For instance, English is considered as a global language all over the world. We only use English to interact with others. Hai cái mệnh đề này đáng chưa được liên kết với nhau. Em lưu ý khi hai mệnh đề đứng gần nhau, hoặc là em liên kết chúng bằng dấu chấm phẩy để nó là cô ghép,
hoặc là em liên kết chúng bằng những cái liên từ đúng không, and, but, so, ví dụ như thế. Hoặc là phải có một cái liên trạng từ nào đó, hoặc không là phải có một cái liên từ để nối để biến chúng thành một cái cấu phức. Thì nếu chúng chỉ đứng cạnh nhau và chỉ ngăn cách bằng dấu phẩy như thế này thì nó sẽ, cái câu của mình vô tình là trở thành cái câu gọi là bị mắc cái lỗi là comma splice, là làm dùng dấu phẩy để tách các cái ý ra. Trong cái dấu phẩy hẳn không có chức năng để ngăn các cái mảnh đề đó, hẳn chỉ còn nối các cái mảnh đề, hẳn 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 có xuất hiện nhưng mà mình phải sử dụng thêm cái liên từ, còn không thì em cứ dùng dấu chấm phẩy. Đây thì cái câu mà cái mảnh đề thứ nhất này dấu chấm phẩy, mảnh đề thứ hai như thế này thì hẳn hoàn toàn đúng cấu trúc ngữ pháp vì hẳn là câu kép, đúng không? We will forget our mother tongue language and even the roots of Vietnamese. Furthermore, cultural diversity and historical values would also be put at stake as a consequence of this trend if all of us speak a global language. Thì ý này chưa được rõ lắm. Nếu tất cả chúng ta cùng nói một cái ngôn ngữ, less of diversity thì nó đóng vai trò gì? Đúng không? Nếu mình bỏ đi đi. Vậy mình nói là if all of us speak a global language, there will be a lack of diversity, which directly lead to the loss of culture and identity. Each country has their own culture and language, and there would be no cultural diversity if we spoke on the same language. Cái ý này thì nó bị lặp, nó không bị overlap với cái câu ở đằng trên. Đây, hai cái câu này thực ra là hằng nói chung một ý cho mấy, nhưng mình cứ nói xoay vòng đúng không, hằng bị overlap á. Thì là mình sẽ cân nhắc và bỏ đi cho cô một trong hai câu hằng bị overlap này. To sum up, while one language can lead to an increase in communication between nations, it can also result in loss of cultural diversity. Maintaining the languages and cultures is the most essential because không gọi different, because it is our heritage for future generation. Ok. Rồi. Chỉ có là mình thấy cho cô một vài cái cụm diễn đạt này cho nó đa dạng hơn về mặt diễn đạt thôi, còn lại là cái ý tưởng trong bài thì có thể cũng khá là tốt, và cái cấu trúc của toàn bộ bài nói chung và từng cái đoạn body nói riêng thì nó khá là ổn. The use of a common language is a contentious issue. Nowadays, some argue that having the same language harms cultural diversity. Okay. On the contrary, it is believed that it creates favorable conditions for the economic development of countries. The necessary both pros and cons of em phải thêm vào cho nó đầy đủ. Of people speaking one single language worldwide. Yeah, will be discussed. On the one hand, there are certain benefits of using the same language. First, a problem with the use of single language worldwide is facilitating international trade. Vậy thì đây đâu phải là problems, đây là merit hả?
và mình sẽ dùng là up. Mà cái này không cần phải biệt hóa. In fact, using the same language facilitates the exchange of ideas, which allows countries to easily understand each other and move them in the same direction. And move in the same direction. Besides, discussing trade terms and negotiating trade becomes easier when a single language is used worldwide. With everyone speaking the same language, there will be fewer barriers, and this trade will grow between countries, leading to a healthier world economy. Yes. Second, communication between each person also becomes easier. Có nghĩa là có thể thấy cái communicate bằng từ từ này. Em có thể nói là between people and people, đúng không? Nhưng mà mình có thể dùng như câu là interpersonal. Có nghĩa là giao tiếp giữa người với người đó. This means they can easily travel, work, and interact with people from other cultures. There will be less need for interpreters, and people can understand each other more easily. Right. In the past, many tourists had difficulty communicating with local people because of simpleness. Communicating with local people, đúng không? Để cho những cái nhu cầu rất là đơn giản nhất. Mình dùng cái chữ because các bạn chưa hợp cho là for simple needs such as asking for direction and ordering food, but now English is considered to be a common language of countries. So communication is no longer a problem for everyone. Yes. Đó là phần tích cực. On the other hand, having one dominant language worldwide will lose the national identity of each country and contribute to lower quality of education. In fact, if everyone shares a common language, the individual languages of each country will disappear. For example, British people use different vocabulary than Americans. To show clear differences, listeners will know which country the speaker is from. Therefore, the fact that each country had its own language will have the world's culture to be more diverse and more colorful. Furthermore, it is an important reason that limit the quality of education in the world. Furthermore, reason hả? Reason cũng được, hoặc là có nghĩa là cái cause á, thì nó có vẻ là rõ ràng hơn. An important cause đó, một trong những cái nguyên do đó quan trọng mà làm giảm hoặc làm hạn chế cái này. Tất nhiên chữ reason và chữ cause đồng nghĩa với nhau, nhưng mà để cái chữ cause á, nó sẽ sát nghĩa hơn, nó là cái gốc rễ, cái nguyên nhân của cái gì đó. Nó là một lý do quan trọng mà, hoặc nó là một nguyên nhân quan trọng. Cô recommend cho mình là thay chữ reason bằng chữ cause. Students do not have the opportunity to learn another language, so they will not learn more about the culture of another country, and the quality of education will decrease. Specifically, there will be no more study abroad program for students around the world, simply because we already use the same language, so we no longer want to go to other countries to learn more languages and knowledge. Okay. Kết luận. The dominant language is not only the human link between nations, but it also loses the distinctive features. Nhưng mà em dùng not only và but also thì hẳn phù hợp. Bởi vì not only và but also thì mang tính bổ trợ, đúng không?
Nhưng mà trong cái vấn đề này thì đâu phải hai ý này đâu phải bổ trợ cho nhau, hai ý này tương phản với nhau mà, đúng không? In my opinion, we should maintain and develop each people's own language to make the word culture more diverse. Cái chữ people trong trường hợp này nó có nghĩa là dân tộc này, nên nó sẽ được xem như là dân từ số ít nhé. Còn cái chữ people mình hay biết là dân từ số nhiều rồi. It contributes to clearly affirming the national identity and expanding diplomatic relations around the world. Rồi, bài này cũng rất là tốt ha. It is undeniable that language plays an essential role in our life. Many people believe that one dominant language worldwide has a positive influence on our life, but others argue that one dominant language worldwide can affect us in a negative way. This essay will discuss both positive and negative effects. Okay. On the one hand, để ý cho cô này, công việc hóa lung tung. There are two major disadvantages of one dominant language. First of all, one significant drawback is the disappearance of typical cultures. Each nation has a different custom. Each nation has different customs. If all nations have one language, mình lưu ý cho cô cái cách sử dụng dấu chấm với dấu phẩy trên Word nhé. Còn nghĩa là trước cái dấu câu thì hẳn không có cái space, sau dấu câu thì mới có space. Each nation's culture will disappear. For instance, Tet holiday will exist when the word has only one only language, because festival in Vietnam are meaningful when everybody speaks Vietnamese. Will no longer exist chứ, đúng không? Không còn tồn tại chứ. Another drawback, trên này dùng drawback rồi, ở dưới này sẽ dùng là another downside is limited communication and the ability to learn from others. Language is a way to look for different things about other countries, and language shows beautiful cultures. Vậy này. For example, dùng dấu chấm câu chưa đúng ngay. Mà cái phầnนี้là liên quan đến kỹ năng tin học đó nghe, nên là cô nói một lần thôi, lần sau là không được mắc phải cái lỗi này nữa. For example, each nation has characteristics, so learning about their country is exciting. In Portugal, football is the king of sport. If you belittle. Nhưng mà hẳn có liên quan gì tới ngôn ngữ bóng đá ha, thì có liên quan gì tới ngôn ngữ, làm cho cái ví dụ này nó relevant hơn ha. Despite the negative mentioned above, xuống hàng này.
It is my firm conviction that a dominant language brings a wide range of benefits. Đúng không? Thì cái câu này thì cũng giống câu trên, em dùng một trong hai câu thôi. To begin with, only language speaking. One only language is an opportunity for countries to interact together, interact with each other about economic and collaborations, development. For example, if Asia use only language, one dominant language, people feel comfortable when they have journeys around Asia, which make developments in tourism, which can lead to the development in the tourism sector. In addition, on Vietnamese, people can contact with each other without language barrier. For instance, American and Vietnamese people can talk together very easily, Although one dominant language worldwide has many positive impacts, as mentioned above, there are also some drawbacks that we should take into consideration. Yes. In conclusion, it's obvious that hai ý này là một, không, mình sẽ bỏ conclusion ở đây này. Này bỏ đi. In my point of view, having a lot of different languages open new knowledge about wonderful countries. Will Rồi mình xem cho cô cái bài tiếp theo nha. Languages become more and more widely used in society as a result of integration and globalization. Yes, the debate over which language should rule the globe is currently receiving attention. In my perspective, there will be a free flow of information and people across definition when we are using the language termed dominant. But there are also certain negatives to be taken into mind. Okay. This essay has attempted to address both the aforementioned points of view. Firstly, communication across many cultures is made easily by prevailing language. The ability to communicate across cultural boundaries required a universal language. Cultural identity has traditionally been centered on language. A universal language eliminates obstacles to communication and provides people with a window into each other's culture.
Since the 1970s, there has been an unparalleled level of commerce and business between nations, thanks to the globe. Okay. Gọi là thanks to có nghĩa là due to the có sao? Có một cái unparalleled levels có nghĩa là sự không cân bằng đó đúng không? Trong kinh doanh thương mại giữa các đất nước do sự toàn cầu hóa và kiểu như là toàn cầu hóa và đồ ăn sự xem có nghĩa giống như là tự do thương mại đúng không? Dạng thế thì là nhưng mà nếu cái sự mà gọi là không cân bằng này thì là một cái tích cực hay tiêu cực? Đúng không? Có nghĩa là hẳn có vẻ tiêu cực, nhưng nếu mà tiêu cực thì mình dùng là due to thay vì thanks to. The truth is that you need to communicate clearly and properly in order to buy from or sell to a business partner in another country. Thankfully, a universal language can remove the communication gap. Encouraging more worldwide trade prospects for economic development. On the other hand, a dominant language has the potential to be detrimental to some ethnic and cultural groups' ideas. For instance, some cultures choose their own language above others because they find it to be simpler to converse and because it is tied to their custom and religious belief. Another significant concern is that it might lead to unemployment for native of a nation. When English is no longer a requirement for hiring immigrants, this will foster a hostile environment in which locals will act violently toward their government. Hai cái ý thì ổn rồi, có cái ý là moreover, it could also increase discrimination against immigrants. Thì có nghĩa cái ý này cũng hay nhưng mà mình cần phải triển khai thêm nữa hay triển khai thêm cái ý này ra. In summary, various people have different viewpoints about the opinion of having one dominant language. Some individuals agree with the remark, while others do not. Đừng viết tắt này. I believe it should be noted that in our developing globe, one dominant language is now crucial for communicating with different countries. Even if speaking a foreign language has numerous benefits for both individual or a nation. Yes, okay. Bài tiếp theo nào. Global language refers to learning and speaking internationally and is characterized not only by the number of speakers but also by its geographical distribution. It's used in international organization. Okay. Đấy là một giống như một cái định nghĩa đó không? A global language acts as a lingua franca, a common language that enables people from diverse backgrounds and ethnicities to communicate on a more or less equitable basis.
Nhưng mà cái câu này, cái câu thesis statement á, câu thesis statement nên rõ hơn, nó hơn, và nó phải include được cả hai phần, đó là phần tích cực và phần tiêu cực của cái này, nên là phải viết lại cho cô. Một cái câu thesis statement trong đó nêu rõ là bài này mình sẽ là thảo luận với cả hai mặt của vấn đề này. The first one, facilitate communication between different cultures. A global language eliminates communication barriers and provide people with a window into each other's cultures. Moreover, it reduces the barrier between people when we travel, since we can simply communicate with the locals and learn about their cultural values. Okay. For the second one, it opens the opportunity to work among nations. When there is no language barrier, it will be simpler for us to explain our wants, needs, and consequently to accomplish the purpose of negotiation more readily. Okay. On the other hand, the disadvantages of the global language need to be mentioned. The development of global language can harm the belief of some ethnic and cultural groups. Some communities prefer the language, and it is related to their traditions or religious belief. Additionally, the loss of cultural identity would result from the adoption of single language, global language. Okay, culture in addition to being to communication. Moreover, it is also challenging for non-native speakers. An introduction of a global language might lead to the discrimination against the other languages, and can put the non-native speakers as a disadvantage, who could take advantage of the possibility to think and work quickly in their mother tongue. Cái này cô nghĩ là phải đưa đây này, thì mình đi có hệ á, là nên nằm liền sau cái danh từ mà nó mở rộng, đúng không? In conclusion, yeah, each issue always has two sides, and so does the global language. We need to develop the advantages in 5 ways to minimize the disadvantages that they bring. That it brings. We not refer đến chữ global language. Trong kết luận cô vẫn muốn có thêm một câu cho nó nữa, nó hơi ngắn để cho nó tương xứng với cái đoạn mở đầu á. Tạo việc lại cho cô cái câu thesis statement, nếu được thì thêm một chút nữa, đúng không? Thêm một câu nữa vào trong cái đoạn kết luận này. It is no doubt that today's world has achieved a significant number of things that there might not be supposed to be possible in the past. So, therefore, existing a dominant language may be sooner or later. So, have you ever thought that there were no more different languages and each word why individuals spoke the same language? Not only might it be conducive to many words respect, lead to inevitable drawback.
This essay, cô biết cái câu đó Hằng cũng có nói lên, cái câu trên Hằng cũng có nói lên là cả hai mặt tích cực và tiêu cực đó, nhưng mà vẫn nên có thêm một cái câu nữa để lay out và làm cho cái đoạn mở đầu này nó có vẻ trọn vẹn hơn. Em chỉ nói là this essay will provide a closer look, đúng không, at both positive and negative aspects, đúng không, of having one gì đó. Có một câu nữa cho cái bài C này mình hay hơn. When it comes to the positive advantages, linguistic barriers will be put to an end, as well as better international relations might be born. Yes. If everyone in the world speaks one language, cho nó rõ hơn này. It is clear that speaking different languages may lead to mutual misunderstanding in a conversation. Therefore, using a certain language would be more accessible for communication among the population without any expense for interpreters and translators. Moreover, making friends or interacting with people worldwide would be easier than before. To illustrate, residents from countries in different regions can easily trade and participate in cultural exchange activities together. Despite the above benefits, there are some drawbacks to have one dominant language worldwide. Firstly, it limits communication and the ability to learn from others. The challenges it creates for non-native speakers will take them a long time to learn new language and use it fluently. Besides, there is no linguistic diversity between countries, which limits the ability to learn and approach new cultures. Okay. Secondly, the use of language leads to the loss of cultural identity of only one common language. Nó cho rõ ra. Language and culture are inextricably linked. Language has a different culture. When the word uses only one language, it means that the culture associated with them. Okay. Cultures associated with unused languages will be forgotten and disappear. Moreover, traditional languages such as mother tongues will lose their value and become extinct. That's good. To sum up, one dominant language worldwide can bring benefits. Besides, it also comes with drawbacks like limited. Một trong hai chữ like nên mình đổi lại. Such as. In my opinion, I believe, in my opinion, the dominant of one language over the others brings more disadvantages than advantages to us. It is a good thing to learn many languages as king. Okay.
Rồi, bài tiếp theo. The trend of globalization requires to have a common language for cooperation and development. However, some people think that it would be a challenge for foreign people to communicate with each other in the global language. This essay will focus on the benefits and drawbacks of having one dominant language worldwide. One of the main advantages of getting one international language is that it facilitates communication between different cultures. The focal point of cultural identity. Okay. An international language dismantles verbal exchange boundaries and give people a gateway to know how one other's cultures. It helps to form a stronger relationship among the nations. Furthermore, having one dominant language helps global exchange. Using one language will reduce the gap between the countries and people from different countries. As a result, international trade, such as the importing and exporting of products, will gain an increase. What the gain will increase the economic system across the globe. In addition, tourism will continue to grow more and more because travelers find it hard to communicate with the native borders. Có nghĩa như thế nào? Hơn nữa, du lịch á là sẽ phát triển hơn bởi vì những người du khách á, họ phải nhận thấy là dễ dàng nhất để giao tiếp, để hỏi những cái nhu cầu cơ bản như thế này cái đó nó. Từ từ cô xem. Thế thì á, cái ý này là mình không phải nổi hẳn với cái ý là tourism will continue to grow more and more. Chắc phải đọc chậm đi. Mình sẽ nói là gì? Traveler find it hard to communicate with the native people for their simple. Yeah, rồi. However, these issues will be solved if there is only one language. Đúng không? Tại vì là mình nối cái câu này với cái câu trước là hẳn không hợp lý, hẳn phải là mối quan hệ nhân quả, mà là cái ý này nó đi về cái câu sau này á, theo quan hệ là tương phản á, thì nó hợp lý hơn về mặt logic đúng không? Many drawbacks. This can lead to loss of culture and identity. Each country has its own culture and language symbolizes culture. There will be no cultural diversity if we all spoke the same language. One of the main reasons that attract tourists to okay, if everyone has the same culture, there is no meaning in visiting other places. Hai cái ý đây cũng là tác động lên tourism đúng không? Mà cái đoạn trên đó thì mình có là ý tích cực, đoạn này thì mình có ý tiêu cực, nhưng có thể hẳn cũng hợp lý. Even though there are some negative side to having a single global language, many advantages.
In my opinion, the benefits outweigh its disadvantages. Okay, that's good. In the era of economic integration and cultural interference between countries, globalization is very necessary to use the same language to communicate with each other. Many benefits also have some negative effects. This essay will focus on the advantages and disadvantages when everyone speaks the same language globally. Perfect. Mở đầu rất là ổn đây. Using global language has numerous benefits for human society. First and foremost, it helps people communicate with others over the world easily. Because some people often have obstacles with the other languages. This makes them face some difficulties in their life. Hai câu này phải có mối quan hệ này, phải viết lại này. Không cho em thì để một mình thì mình đi because năm đó thì họ sẽ bị câu cuộc đó. Even when a person has decided to study abroad or wants to go to another country, the use of a language will help them eliminate language barrier. Using the dominant language makes it easy for them to study or approach another country's culture. Secondly, it can create conditions for a country's economy to develop. Yes. Nowadays, the country is more and more developed. However, in order for the country to develop strongly, it is naturally to cooperate with foreign companies. Therefore, using one language thôi tôi để câu này là cũng được, có thể hơi nặng nặng và hơi có vẻ lặp lặp. A company with the advantages is the disadvantages. When using a common language, bỏ chữ when đi. Using a common language will probably lead to a loss of cultural diversity between countries. Language has imitate. Không hiểu bên là động từ imitate là mình bỏ đi important relationship được. So if the language of country is not, the culture of that region will also be gone. Most of the culture associated with the language also disappear. Hai cái ý này là một nên mình giữ cho cô lại này vì nó bị trùng lặp ý này. Then the heritage values of country that we took thousands of years to find will no longer exist. In addition có nghĩa là nghiền đó. In addition có nghĩa là thêm vào. Using the same language threatens other minority languages. If we can communicate in a global language, they may have many job opportunities. So they are willing to give up their mother tongue to pursue a new language. Then the common language crept into each country. Other languages slowly disappear. Will slowly disappear in this world. Đã biến mất đâu, đó mình dự đoán trong tương lai là thế đó. Đừng quên.
crypt, crypt. It long, although there are some disadvantages to using a single global language. Just yes, okay. It is no surprise that the benefits of having one global language far outweigh its drawbacks. Right. Nhưng trong cái chủ đề mà về one dominant language hẳn cũng phải là chủ đề gọi là gì đúng không? Nên là thôi để viết cho xấu thì mình cũng cần phải research và nghiên cứu một tí để tìm thêm các ý tưởng cho mình. Và nữa là mình có thể dẫn cho cô những cái ví dụ cụ thể. Vậy thì thông qua hai cái bài viết mà cô cho mình viết theo nhóm đó, thì thứ nhất để giúp các bạn củng cố, đúng không, cái kiến thức, cái kỹ năng về cái dạng bài viết về for and against essays. Trong đó mình phải thảo luận về hai mặt đối lập của một vấn đề và đưa ra quan điểm cá nhân của mình, đúng không? Cái dạng này cũng có thể gọi là giống như discuss both views and give your opinion, nhưng mà cái tên chính thức của nó là for and against essays. Ban đầu cô cho mình làm nhóm, thứ nhất là có chủ đích là các bạn có thể gọi là học hỏi lẫn nhau. Có những bạn viết rất là tốt thì có thể support cho những bạn viết chưa tốt lắm, đúng không? Nhưng mà khi mà mình gọi là discuss với nhau này, negotiate với nhau này, cùng nhau để hoàn thiện một cái sản phẩm, thì mấy bạn sẽ học hỏi được khá là nhiều thứ để bổ trợ cho mình trước khi mình viết những cái bài đơn, những cái bài cá nhân của mình, đúng không? Thì các bạn xem cho cô những cái phần feedback đó, các nhóm hoàn thiện cho cô những cái bài viết dựa trên cái gợi ý đó của cô để mình có những cái bài viết tốt và chất lượng, cũng như là mình rút ra những bài học từ những cái lỗi mà cô nêu, đúng không, để mình khi mình bắt tay viết những cái bài cá nhân á, thì mấy bạn không mắc phải những cái lỗi cơ bản mà cô có nêu lên rồi. Chắc